Nhìn Thái Lan và Campuchia phân định biên giới thì chúng ta nghĩ rằng tại sao cái biên giới này không làm cột, không làm mốc, không làm hàng rào để đỡ tranh cãi. Hoặc không thì cùng lắm cũng phải phân định cho kỹ đi chứ. Sao lại cứ để như vậy mà cãi nhau? Biên giới Thái Lan, Campuchia sở dĩ phân định mãi chưa xong không phải vì hai bên không biết kẻ đường thẳng, mà vì nó là một trong những đường biên giới rắc rối nhất tại Đông Nam Á. Nơi lịch sử thuộc địa, bản đồ vẽ sai hiểu khác, địa hình hiểm trở và đôi khi cả những câu chuyện ở trong nước đã chồng lên nhau trong suốt hơn 100 năm qua. Người Pháp đã để lại một quả bom nổ chậm và giờ Thái Lan, Campuchia vẫn đang phải gỡ từng giây. Vì sao biên giới Thái Lan, Campuchia phân định mãi chưa xong? Chào mừng đến với bình luận viên Hải Thành Story. Thì trước tiên hãy nói về tổng quan đường biên giới này. Đường biên giới này thì dài khoảng 800 km, kéo dài từ vùng Tam Giác Vàng, nơi ba nước Lào, Thái Lan và Campuchia gặp nhau, xuống tới vùng ven biển giáp giữa tỉnh Trat của Thái Lan và tỉnh Kok Kong của Campuchia. Phần lớn cái đường biên giới này thì chạy men theo dãy núi Dan Krek, một dạng cao nguyên đá vôi có địa hình phức tạp, nhiều đoạn là vách núi, rừng rậm và suối nhỏ đan xen. Đây là một khó khăn. Cái khó khăn thứ hai đấy là dọc đường biên giới thì tồn tại nhiều ngôi đền Khmer cổ như là Pretvihir, Tamon, Takrabay, những công trình gắn với lịch sử Angkor nhưng lại nằm sát biên giới hiện đại, tạo ra sự chồng chéo giữa lịch sử và quản lý lãnh thổ. Vì sao phân định mãi chưa xong thì phải nói đến lịch sử, bởi vì người Pháp đã bày ra một bài toán quá khó giải với Campuchia và Thái Lan. Cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20 thì Campuchia là thuộc địa của Pháp, còn Siem tức là Thái Lan vẫn giữ được độc lập. Thế là hai bên tức là Pháp và Siem đã ký hàng loạt những hiệp ước để phân định biên giới. Vấn đề nằm ở chỗ, hiệp ước nói biên giới chạy theo đường phân thủy của dãy núi Dan Krek, tức là nước chảy về phía nào thì thuộc về phía đó. Đường phân thủy là gì? Đường phân thủy là ranh giới tự nhiên được xác định dựa trên hướng nước chảy của mưa ở trên địa hình, phân thủy mà, và thường nằm dọc theo đỉnh núi, sống núi hoặc cao nguyên. Hiểu đơn giản như thế này cho dễ hình dung. Khi trời mưa, nước rơi xuống một dãy núi hay một vùng cao, nước chảy về bên nào thì đất thuộc về bên đó. Cái đường nằm đúng trên điểm mà nước chia đôi, không chảy hẳn sang bên trái cũng không chảy hẳn sang bên phải, chính là đường phân thủy. Vì vậy trong phân định lãnh thổ, người ta hay lấy đường phân thủy là mốc tự nhiên với quan niệm rằng đó là ranh giới khách quan, ít thay đổi theo thời gian. Trong trường hợp biên giới của Thái Lan và Campuchia, các hiệp ước đầu thế kỷ 20 quy định biên giới chạy theo đường phân thủy ở đây là dãy núi Dan Krek. Nhưng rắc rối lại nằm ở chỗ, cái dãy núi này không phải là một sống núi sắc nét mà là một cao nguyên đá vôi thoải dần. Nhiều chỗ nước có thể chảy theo nhiều hướng khác nhau, chảy luyên thuyên, chảy linh tinh. Mở rộng một tí cái khái niệm này cho bạn nào quan tâm thì đường phân thủy không bắt buộc phải nằm trên núi cao. Bất kỳ nơi nào có chênh lệch dù rất nhỏ, khi nước mưa xuống, khi trời mưa xuống vẫn có thể chọn được đường phân thủy. Ở đồng bằng, đường phân thủy có thể chỉ là một gò đất thấp, một sống đất thoai thoải hay thậm chí là một độ dốc rất nhẹ mà mắt thường gần như không nhận ra. Trên bản đồ địa hình chi tiết, những chỗ đó vẫn tồn tại đường phân thủy, chỉ là nó mờ nhạt và khó nhìn thấy ngoài thực tế. Tuy nhiên, vấn đề là ở vùng không có núi rõ ràng, nước chảy dẫn chậm, dễ đổi hướng theo mùa, theo con sông hoặc do tác động của con người như là đào kênh, đắp đê làm ruộng, thì đường phân thủy ở đồng bằng rất dễ thay đổi, không ổn định như trên sông núi. Vì thế, trong khi phân định biên giới quốc gia, người ta hiếm khi dùng đường phân thủy ở đồng bằng, mà ở đồng bằng thì chọn sông lớn, kênh đào hoặc là tọa độ địa lý cố định. Còn trong trường hợp của Campuchia và Thái Lan, cái biên giới của họ thì gần như không có đường bằng, toàn là cái dãy núi Dan Krek nên buộc phải chọn đường phân thủy. Vào thời điểm hơn 100 năm trước, chưa có GPS hay là ảnh vệ tinh, nên cái việc xác định chính xác đường phân thủy gần như chỉ mang tính ước lượng, dẫn đến sai lệch giữa hiệp ước và bản đồ mà có khi người Pháp cũng chưa đặt chân đến đây để mà đo. Và đó chính là gốc rễ của tranh chấp biên giới kéo dài cho đến tận ngày nay. Và quan trọng nhất, bản đồ do người Pháp vẽ thì là bản đồ 1/200.000, vẽ lệch, đặt một số khu vực, trong đó có đền Pretvihir sang phía Campuchia, dù xét trên địa hình thì lại nằm sát và dễ tiếp cận từ phía Thái Lan hơn. Thế nên sau này mỗi bên đều có lý của mình. Campuchia sau này thì nói, hãy tin vào hiệp ước và bản đồ của người Pháp, đó mới là bằng chứng pháp lý. Thái Lan thì nói, hiệp ước là chính, bản đồ người Pháp vẽ sai. Hai bên, mỗi bên có một cách hiểu và nó tạo ra một rắc rối kéo dài cả thế kỷ. Yếu tố tiếp theo khiến đường biên giới phân định mãi chưa xong nó nằm ở dãy núi Dan Krek. Dãy Dan Krek chạy khoảng 800 km, tạo thành biên giới tự nhiên giữa hai nước. Nhưng đây không phải là một ranh giới rõ ràng mà là một nơi có cao nguyên, có vách đá, có rừng rậm, có nhiều đoạn không có mốc tự nhiên rõ rệt. Hồi đầu thế kỷ 20 đo ở chỗ này thì đo đạc bằng la bàn, bằng dây kéo, bằng mắt thường. Có khi là đo ngay trên bản đồ chúng cũng không đến thực địa, sai vài trăm mét là chuyện bình thường.
Hồi ấy khi các đoàn đo đạc của Pháp và Xiêm phải đi bộ xuyên rừng mang theo la bàn, thước dây, sổ tay và mắt thường, việc xác định chính xác đường cao hay là điểm phân thủy là vô cùng khó khăn. Chỉ cần lệch hướng la bàn vì từ trường, trượt chân ở trên sườn đá hay là ước lượng sai độ cao là đường vẽ trên bản đồ có thể lệch vài trăm mét so với thực địa. Với đo đạc dân sự thì sai số ấy là không lớn, nhưng mà cái đặt vào biên giới quốc gia vài trăm mét đồng nghĩa với việc một ngôi đền cổ Khmer, một quả đồi chiến lược hay cả một khoảng rừng biết đâu đó lại nằm ở một chỗ mà người ta không thích nằm. Chính những sai số tưởng chừng nhỏ ấy đã biến dãy Dan Krek từ một ranh giới trông rất tự nhiên lại trở thành nguồn gốc của tranh chấp kéo dài hơn một thế kỷ giữa Thái Lan và Campuchia. Nói gì thì nói rất nhiều lần rồi thì vẫn phải nhắc, tâm điểm chính là căng thẳng ở đền Pretvihia, ngôi đền được người Khmer xây trên vách đá Dan Krek. Năm 1962, Tòa Công lý Quốc tế đã xử đền thuộc về Campuchia, nhưng phán quyết chỉ nói về ngôi đền, không phân định rõ ràng vùng đất xung quanh. Thế là nảy sinh cái câu hỏi, đền là của Campuchia, còn cái đất quanh đền thì của ai? Đất quanh đền thì sao? Kết quả thì Campuchia khẳng định rằng đất quanh đền là của cả mình nữa, còn Thái Lan nói rằng chỉ cái đền của Campuchia, còn đất là của tôi. Chính cái vùng xung quanh mập mờ đó đã dẫn đến đụng độ quân sự trong suốt nhiều năm. Và bây giờ thì chúng ta đã quá quen với cái tên của đền Pretvihia. Phân định mãi chưa xong, không chỉ vì đền Pretvihia mà còn vì dọc theo dãy núi Dan Krek còn tồn tại một chuỗi đền cổ ít được biết đến hơn nhưng cũng cực kỳ nhạy cảm. Gọi là một chuỗi biết là nhiều rồi. Tiêu biểu như là Tamon Thom, Tamon Tok và Tak Krabi. Đây đều là những công trình do người Khmer cổ xây dựng cùng hoặc sau thời kỳ của Angkor hưng thịnh, với chức năng vừa mang yếu tố tôn giáo, vừa là điểm dừng chân, vừa là trạm bảo vệ trên những tuyến đường cổ nối đồng bằng Campuchia sang cao nguyên ở phía Bắc. Chính vì được xây ở những vị trí cao, gần các điểm chia nước tự nhiên, gần các đường phân thủy, nên ngày nay các ngôi đền này nằm rất sát, thậm chí là chồng lên đường phân thủy mà Hiệp ước Biên giới từng nhắc tới. Với Campuchia, những ngôi đền ấy không đơn thuần là phế tích đá giữa rừng hoang mà là mắt xích của Angkor mở rộng, chứng tỏ phạm vi ảnh hưởng lịch sử của người Khmer cổ từng vươn đến tận chỗ này. Mỗi viên đá, mỗi bức phù điêu đều được nhìn bằng một bằng chứng lịch sử gắn với ký ức về một đế chế từng thống trị khu vực. Trong khi đó Thái Lan lại tiếp cận theo một hướng khác, bởi vì với họ, các khu vực quanh những ngôi đền như là Tamwan và Tak Krabi trong nhiều thập kỷ được quản lý hành chính, được bảo vệ và được tiếp cận từ phía Thái Lan, có đường xá, có chốt quân sự, có hoạt động dân sự gắn với lãnh thổ Thái Lan ngày nay. Và hai bên lại tiếp tục cãi nhau. Như vậy chúng ta nhìn thấy điểm chung của những ngôi đền mà cứ tranh cãi này là gì? Thứ nhất, ai xây là người Khmer cổ xây. Thứ hai, nó nằm ở đâu? Nằm sát đường phân thủy, thậm chí là trên đường phân thủy nên chắc chắn là tranh cãi. Và thứ ba, mỗi bên đều có lý lẽ lịch sử và địa lý riêng. Với Campuchia, đó là di sản của dân tộc họ. Với Thái Lan, đó là lãnh thổ hiện tại đã được quản lý thực tế. Thế mới thấy, cái biên giới Thái Lan-Campuchia không chỉ là đường vẽ ở trên bản đồ mà vẫn là vấn đề của rất nhiều yếu tố khác. Trong đó lại có vấn đề của cảm xúc nữa. Cảm xúc là gì? Cảm xúc là trong quá khứ Campuchia từng mất nhiều đất vào tay của người Xiêm ở trong lịch sử, nên họ rất nhạy cảm với chuyện mà bây giờ họ sợ là họ mất đất thêm. Còn Thái Lan thì sao? Thái Lan lại cực kỳ nhạy cảm với bản đồ do thực dân vẽ, bởi vì Thái Lan ngày xưa là Xiêm, xưa nay luôn tự hào chưa bao giờ bị đô hộ cả. Tổng kết lại, ta có thể hiểu rõ một điều, tại sao cái biên giới Thái Lan và Campuchia kẻ mãi chưa xong, chia mãi chưa xong. Thứ nhất, nhiều đoạn biên giới chưa cắm mốc thực địa, nghĩa là biên giới chỉ tồn tại trên bản đồ và trong các văn bản pháp lý, chứ ngoài đời, ngoài thực địa thì không có mốc, không có dấu hiệu rõ ràng. Ở những vùng rừng núi, địa hình hiểm trở, rậm rạp, cái việc đến đó đã khó rồi, nói gì đến việc đo đạc chính xác và cắm một cái cột mốc lâu dài. Chỉ cần một cái cột mốc lệch vài chục mét là có thể chạm tới khu vực nhạy cảm, nên trong nhiều trường hợp, hai bên chọn cách không cắm mốc để tránh tạo ra xung đột với nhau. Chưa xong, kẻ chưa xong bởi vì mỗi bên sử dụng một hệ thống bản đồ khác nhau làm cơ sở pháp lý. Thế thì tại sao không đưa ra tòa án quốc tế để mà kiện cho nó sòng phẳng? Thì việc đưa toàn bộ tranh chấp ra tòa án quốc tế lại có rủi ro. Về lý thuyết thì đây là con đường minh bạch và hợp pháp nhất, nhưng thực tế thì nó lại không như thế. Thắng thì có thể giành được lãnh thổ và củng cố lập luận pháp lý, nhưng chẳng may mà thua thì không chỉ mất đất mà còn đối mặt với làn sóng phản đối trong nước. Vì vậy cả Thái Lan lẫn Campuchia đều tỏ ra dè dặt, chỉ chọn đưa ra tòa từng phần rất hạn chế thay vì đưa hết. Cái nữa là cái khu vực tranh chấp chủ yếu là rừng núi, ít người và chưa mang tính cấp bách về mặt kinh tế, ít nhất là trong ngắn hạn. Tức là chỗ này cũng chưa thấy tài nguyên gì, không có dầu mỏ, không có cái mỏ đồng, mỏ vàng, mỏ sắt nào đấy. Ở đây cũng không phải là khu vực đông dân, không phải là đô thị lớn hay là trung tâm công nghiệp.
Chính vì thế, đụng vào túi tiền thì nó chưa nhiều, giá trị kinh tế nó chưa cao. Hai bên thường chọn cách duy trì kiểm soát, giảm căng thẳng và sống chung trong cái trạng thái mập mờ này. Cái trạng thái mập mờ ấy thì cũng không phải là lý tưởng lắm, nhưng lại được coi là an toàn hơn trong bối cảnh hiện nay. Như vậy, biên giới Thái Lan-Campuchia chia mãi không xong mà kẻ mãi cũng không xong. Không phải vì hai bên thiếu thiện chí, mà vì bản đồ từ thời thực dân Pháp để lại rất mập mờ, vì địa hình quá khó xác định chính xác, vì lịch sử đan xen với những di sản và vì những câu chuyện liên quan đến niềm tự hào dân tộc nữa. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.